trong 1-2 ngày tới, có thể tôi sẽ phải lên đường một lần nữa. Ta đã biết rồi, ta sẽ chuẩn bị sẵn sàng. Blue, cô không muốn hỏi tôi rằng tôi sẽ đưa cô đi đâu sao? Bởi vì ta tin tưởng vào quyết định của cô, Wayo. Ta sẽ đi cùng cô đến bất cứ đâu. Công chúa Catherine khẳng định chắc chắn theo ý đã định, bởi nàng đã chọn đặt niềm tin vào Wayo. Nàng sẵn sàng làm theo kế hoạch mà người cảnh sát đã vạch ra để bảo vệ sự an toàn của mình. Trong lúc chờ sự liên lạc từ ngài Watit, người đang cố tìm kiếm một người đáng tin cậy ở Madeleine để mang tin dữ từ Thái Lan đến báo cho vua cha, Catherine nhấn mạnh rằng ngay cả thư ký hoàng gia như ngài Antoine, cha của Henry, kẻ cùng phe với Grace, nàng cũng không thể tin tưởng nữa. Vì vậy, nàng mong muốn tìm cách báo tin trực tiếp đến vua cha mà không qua trung gian, hoặc nếu không, nàng sẽ tìm cách liên lạc với Karel, thái tử thứ hai và cũng là em trai của nàng. Bởi nếu chẳng may nàng gặp bất trắc trước phe nổi loạn, Catherine tin chắc rằng Karel có thể cai trị Madeleine một cách xuất sắc mà không làm nàng thất vọng. Ăn sáng thôi. Tôi đã nói gì sai sao? Không đâu, Blue. Cô ăn đi, vì sau bữa sáng chúng ta còn nhiều việc phải làm. Wayo liếc nhìn khuôn mặt thanh tú của nàng công chúa đang gật đầu một cách ngoan ngoãn, rồi tiếp tục bữa sáng tại căn biệt thự ven biển. Hôm qua, Catherine đã làm trái tim cô loạn nhịp và xáo trộn với những lời nói rằng nếu khoảng cách giữa họ là rào cản, công chúa sẽ sẵn sàng hạ mình để vượt qua. Đó có thể chỉ là một câu nói thoáng qua của Catherine, nhưng với người nghe như Wayo, nó lại khơi lên những hy vọng mơ hồ. Dẫu vậy, Wayo chọn cách vứt bỏ những mộng tưởng ấy và tự nhủ phải nhanh chóng trở về với thực tế. Ít nhất, nếu không để trái tim trôi xa, cô sẽ không phải đau khổ với những từ như không xứng đáng hay không thể nào, những điều khiến cô không thấy con đường nào để họ có thể sánh bước bên nhau. Cô cũng không biết mình còn được phép ở bên Catherine bao lâu nữa. Wayo, cô đưa tôi ra đây để làm gì? Catherine hỏi sau khi ăn sáng xong. Đến gần trưa, Wayo dẫn nàng đi dạo đến bờ biển gần biệt thự, nhưng nàng vẫn chưa hiểu ý định của người cảnh sát. Xung quanh chỉ có hai người bên bờ biển tĩnh lặng. Tôi muốn dạy Blue cách tự vệ. Cô muốn dạy tôi tự vệ sao? Đúng vậy, tôi sẽ dạy cô cách sử dụng súng. Wayo giải thích và đưa khẩu súng lục đã chuẩn bị sẵn cho Catherine. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, cô chưa nạp đạn, mà muốn nàng công chúa quen với việc cầm súng trước. Bây giờ cô thử cầm súng theo cách cô cảm thấy thoải mái nhất đi. Như thế này có đúng không? Cho phép tôi nhé. Wayo nói và nhẹ nhàng đặt tay lên đôi tay mềm mại của Catherine, giúp nàng điều chỉnh tư thế cầm súng, cách đứng vững, và cả cách duỗi hai tay thẳng về phía trước. Cô thử nhắm vào mục tiêu đi. Vì đây là lần đầu tiên, tôi khuyên cô không nên bắn bằng một tay, mà hãy dùng cả hai tay để giữ súng ổn định. Cô hiểu ý tôi không? Tôi hiểu rồi. Nếu vậy, bây giờ hãy thả lỏng, rồi thử nhắm như tôi đã chỉ dẫn lúc nãy. Tôi có thể nhắm luôn được không, Wayo? Được, cô cứ thử đi. Wayo gật đầu. Lần này, Catherine làm theo hướng dẫn một cách khéo léo, tư thế nhắm bắn chắc chắn và ổn định, khiến Wayo bất ngờ khi nàng học rất nhanh chỉ sau một lần hướng dẫn. Như thế này đã đúng chưa? Đúng rồi, Blue. Cô giỏi lắm. Vậy là bây giờ tôi đã biết bắn súng rồi sao? Catherine vui mừng khi học được kỹ năng tự vệ, nhưng Wayo lắc đầu mỉm cười. Nàng hiểu rằng chỉ biết cầm súng và nhắm bắn thôi vẫn chưa đủ để gọi là biết sử dụng súng. Lần này tôi sẽ để cô thử bóp cò thật, để cảm nhận lực đẩy khi bắn đạn. Nó có nguy hiểm không, Wayo? Không sao đâu, tôi sẽ ở đây và đảm bảo an toàn cho cô. Nhưng nếu tôi làm sai, cô đừng trách tôi nhé. Tôi sẽ không trách cô đâu, Blue. Nếu cô làm sai, chúng ta chỉ cần học lại từ đầu thôi. Nếu tôi giỏi hơn, tôi sẽ có thể tự bảo vệ mình và bảo vệ cô nữa, Wayo. Blue không cần bảo vệ tôi đâu, bởi vì nhiệm vụ bảo vệ cô mới là trách nhiệm của tôi. Ngài đã hy sinh nhiều thứ để bảo vệ ta. Vậy hãy để ta đáp lại và bảo vệ ngài Wayo theo cách mà ta có thể làm được không? Nếu vậy, ngài hãy tiếp tục tập trung học nhé. Wayo cắt ngang câu chuyện, khi những lời đối thoại khiến cô bất giác dao động thêm một lần nữa. Cô từng nghĩ rằng bản thân là một huấn luyện viên tình yêu thì không muốn bước vào cuộc chơi. Nhưng cả cuộc đời, dù đã trải qua bao nhiêu sân đấu, cô chưa bao giờ mất kiểm soát như thế này. Không giống như lần này,
khi mà sự hiện diện của Catherine, người ở trước mặt cô, lại khiến trái tim cô bối rối đến vậy. Được rồi, tư thế đứng và cách cầm súng đã đúng. Tiếp theo, ngài chỉ cần đặt ngón trỏ vào cò súng. Lần đầu, tôi sẽ hỗ trợ để ngài làm quen. Tôi sẽ đếm từ 1 đến 3, và khi đến 3, ngài có thể bóp cò. Ta sẽ cố gắng. Để đảm bảo an toàn, tôi xin phép được hỗ trợ ngài, thưa công chúa. Vị cảnh sát tài giỏi lên tiếng xin phép khi nhận thấy vẻ lo lắng trên khuôn mặt của đối phương. Cô nhẹ nhàng di chuyển đến đứng phía sau, đặt tay mình để đỡ lấy đôi bàn tay mềm mại của công chúa Catherine, chỉnh tư thế đứng, đồng thời hỗ trợ cả hai cánh tay của ngài. Mặc dù cô cố tình giữ một khoảng cách để không khiến đối phương cảm thấy khó chịu, nhưng sự tiếp xúc này vẫn khiến trái tim cô không ngừng đập mạnh. 1, 2, đoàn. Chưa kịp đếm đến 3, công chúa Catherine đã bóp cò vì sự mất thăng bằng. Lực giật từ phát súng khiến đôi tay ngài rung lên. Catherine nhanh chóng quay mặt lại phía sau vì kinh ngạc, gần như chạm vào gương mặt của người đứng đằng sau. Khoảng cách giữa hai người chỉ còn là một hơi thở mong manh, chưa đầy 1 cm. Trong khi đôi tay mềm mại của công chúa vẫn đang run rẩy, Weo nhanh chóng giữ lấy khẩu súng để tránh nó rơi xuống đất gây nguy hiểm. Nhưng vào khoảnh khắc ấy, cô không chắc điều gì khiến Catherine bất ngờ hơn, tiếng nổ từ phát súng hay sự gần gũi giữa hai người, như thể thời gian đã ngừng lại trong giây lát. Biển khơi dường như đứng yên, không còn gợn sóng xô bờ. Cơn gió mát lạnh trở thành luồng hơi nóng bao quanh hai người. Dưới ánh mặt trời rực rỡ, cả thế giới dường như chỉ còn lại họ. Trong đôi mắt sáng long lanh của công chúa, chỉ có hình ảnh phản chiếu của người cận vệ khiêm nhường. Và trong ánh nhìn sâu thẳm của Weo, chỉ tồn tại hình bóng của người phụ nữ cao quý nhất Madeleine, người không ai có thể sánh bằng. Chị Lom, cô Catherine, hai người ở đây à? Phải. Đang làm gì thế? Em tìm khắp nhà mà không thấy. Chị đang dạy cô Catherine bắn súng. Hôm nay ngừng học đi, ngài mệt rồi. Catherine cắt ngang, giọng nói có vẻ khác lạ hơn thường ngày. Ngài rời đi nhanh chóng, để lại Weo với những bước chân đầy lo lắng muốn đuổi theo. Nhưng trước khi cô kịp đi, Phai đã chặn lại, nhìn cô với vẻ mặt đầy ẩn ý. Phai, có chuyện gì nói trong nhà đi. Chị phải theo ngài Catherine. Phải vậy chứ, chị Lom. Em đang nói gì vậy? Chị hiểu mà. Nguy hiểm thì vẫn phải thử. Đừng ngạc nhiên. Là chị em với nhau bao nhiêu năm rồi, làm sao em không nhìn ra được? Weo lặng người nhìn em gái mình. Phai là người gần gũi cô nhất, vì tuổi tác của hai người không cách biệt nhiều. Họ có thể tâm sự mọi chuyện, từ những mối tình thoáng qua đến những lần cô bị từ chối tình cảm. Nhưng câu chuyện về Catherine là điều duy nhất cô chưa từng dám nói với ai, kể cả Phai em sẽ không ngăn cản hay cảnh báo chị như chị Dinh và chị Nam đâu. Sao lại không? Con người không cần suy nghĩ quá nhiều, chị lo mà, sống vui mỗi ngày là được rồi. Tương lai còn chưa tới, nghĩ nhiều chỉ thêm đau đầu, mất thời gian. Cảm ơn em. Ít ra chị cũng có em ủng hộ. Nếu chị Lom đã tìm thấy tình yêu, hãy yêu hết mình. Đời người không ai biết trước điều gì, ai cũng chỉ có hôm nay để sống. Nếu hôm nay muốn yêu, thì cứ yêu thôi. Ít nhất sau này không phải hối tiếc. Em biết không, những lời của em như vừa mở khóa một điều gì đó trong lòng chị. Weo cười nhẹ, trong giọng nói mang theo vô vàn suy tư. Nhưng những lời của em gái đã giúp cô phá bỏ rào cản trong tim và thôi thúc cô tiến về phía công chúa, người sẵn sàng vượt qua mọi giới hạn để đến bên cô. Dừng ngay, chị Lom mà yếu đuối là em không quen đâu. Nào, lại đây chị ôm em một cái, em gái yêu quý. Không, tránh xa em ra. Và nếu chị đã chọn con đường này, em chỉ mong rằng cả chị và cô Catherine sẽ an toàn, vượt qua mọi hiểm nguy mà không mất mát gì. Chị hứa với em được không? Chị sẽ cố gắng hết sức. Cô Catherine, đã chuẩn bị xong chưa? Ta không có nhiều đồ dùng đâu, ngài Weo. Ngày mai trước khi lên thuyền, tôi sẽ đưa ngài đi mua thêm đồ. Ngài sẽ tự chọn những thứ mình thích. Nếu kẻ xấu tìm thấy chúng ta thì sao? Chúng ta có thể sử dụng những thứ mà cô Rose và cô Lada đã mua cho mà. Chúng ta có thể sử dụng những thứ mà cô Rose và cô Lada đã mua cho mà. Catherine lên tiếng hỏi với vẻ lo lắng,
Vì cô không chắc liệu việc tự mình đi mua sắm ở cửa hàng trong khu dân cư có thể để lại dấu vết cho bọn người xấu phát hiện và gây nguy hiểm thêm hay không. Vì vậy, hầu hết những vật dụng cần thiết khi ở Chiang Rai, cô đã nhờ cô Rose và cô Lada giúp mua hộ thay vì tự mình đi chọn mua. Nhưng nơi tiếp theo chúng ta sắp đến khá biệt lập. Nếu không chuẩn bị đầy đủ đồ dùng, cô Blue sẽ gặp khó khăn khi ở đó. Là nơi khỉ ho cò gáy sao? Là một hòn đảo tư nhân. Nơi đó là nhà của cô Phai à? Là một trong những tài sản kinh doanh của ông trùm Aka. Phai là người tiếp quản lý. Ông Aken, cha của Phai, sở hữu nhiều tài sản như mỏ khoáng sản, rừng cọ, rừng cao su và cả các doanh nghiệp khác, bao gồm hòn đảo tư nhân này. Có thể nói ông ấy là một đại gia ở Surat Thani. Wayo kể qua về kế hoạch điểm đến tiếp theo để công chúa Catherine biết. Sau khi cả hai đã trú tại Hua Hin được 2 đêm, sáng sớm ngày mai họ sẽ phải khởi hành tới Surat Thani theo lịch hẹn với Phai, người đã ghé qua thông báo tình hình. Tôi lo sẽ gây rắc rối cho những người ở đó. Cô Blue không cần lo lắng. Lần này, bọn người xấu có lẽ sẽ khó lần ra dấu vết, bởi hòn đảo tư nhân mà chúng ta sắp tới chỉ có vài hộ dân làm nghề chài lưới nhỏ, không đón khách du lịch hay người ngoài. Việc đi lại cũng chỉ có thể thực hiện qua đường thủy mà thôi. Catherine lắng nghe và suy nghĩ theo những gì được kể. Dù chưa thể hình dung rõ hòn đảo tư nhân đó trông như thế nào, cô tin rằng ngày mai, khi đến nơi, mọi thắc mắc sẽ được giải đáp. Giờ thì cô Blue nên đi nghỉ ngơi. Chỉ vài tiếng nữa chúng ta phải lên đường rồi. Còn cô Wayo thì sao? Tối nay tôi sẽ không ngủ, còn nhiều thứ cần chuẩn bị. Vậy tôi sẽ nhắm mắt nghỉ ngơi một chút và sẽ dậy sớm chuẩn bị, Catherine nói. Wayo lặng lẽ nhìn người được mình bảo vệ bước đi. Khi chỉ còn lại một mình, cô không thể ngừng nghĩ về sự kiện xảy ra sáng nay. Khoảnh khắc gần gũi vô tình khiến tim cô đập loạn, dù mọi chuyện đã qua được một thời gian. Thái độ bất thường của Catherine cũng không qua mắt được cô, khi cả ngày công chúa dường như cố tránh né ánh mắt cô. Tình huống ấy, không khác gì hôm qua, khi nghe công chúa nói sẽ chủ động đến gần cô. Wayo cũng đã mất tự chủ suốt đêm hôm đó. Chúng tôi cứ thay nhau mất bình tĩnh thế này. Thực tế, Catherine không nói gì với cô từ khi Phai ghé qua nhà thông báo lịch trình vào buổi chiều, và cả hai chỉ thực sự trao đổi vào bữa tối, khi bàn về kế hoạch sáng mai. Nhưng mọi giây phút bình yên đều trôi qua chóng vánh. Khi Wayo nghe thấy âm thanh bất thường của động cơ xe dừng lại gần đây, mặc dù không nhìn thấy ánh sáng đèn pha, cô chắc chắn có kẻ không mong muốn đã tìm được nơi này. Cô Blue, chúng ta phải rời khỏi đây ngay bây giờ. Không còn thời gian nữa. Có chuyện gì vậy, cô Wayo? Bọn người xấu đã tới đây. Mau đi theo tôi. Wayo nhanh chóng đeo 2 ba lô lên vai và buộc phải để lại những thứ không thể mang theo, vì không đủ thời gian thu dọn. Cô quay lại nắm lấy bàn tay mềm mại của Catherine, kéo công chúa chạy ra lối sau căn nhà. Cô đã chuẩn bị từ trước cách đây 1 cây số, ở điểm hẹn, có chiếc xe mà Nam đã giấu sẵn, dùng để trốn thoát ngay khi có tình huống khẩn cấp. Phải tìm ra công chúa và con cảnh sát đó. Ai giết được chúng sẽ nhận thêm tiền thưởng. Trong nhà này không còn ai cả, đại ca. Tìm quanh đây xem. Nếu đồng bọn chúng thấy dấu hiệu dừng lại ở đây, chúng phải ẩn nấp đâu đó gần đây thôi. Cửa sau bị mở và có dấu chân, đại ca. Chúng phát hiện và bỏ trốn rồi. Còn đứng đó làm gì? Mau đuổi theo, đồ ngu. Tên cầm đầu bọn lính đánh thuê giận dữ chửi bới. Chúng luôn đến chậm hơn công chúa Catherine và Wayo một bước. Chị Wayo, cô Blue, cả hai đều an toàn chứ? Phai, tôi và cô Wayo đều an toàn. Không ai bị thương. May mà kịp nhận ra và rời đi trước khi chúng đến. Sau khi thoát khỏi căn nhà, Wayo và Catherine đã tới bến cảng ở Surat Thani vào rạng sáng, sớm hơn giờ hẹn ban đầu vài tiếng. Phai đã chuẩn bị sẵn thuyền để họ tiếp tục lên đường. Nhưng ánh mắt của Wayo vẫn không khỏi cảnh giác và lo lắng cho chặng đường phía trước. Ta cảm ơn bạn, Khung Phai. Catherine cất lời cảm ơn Khung Phai vì đã giúp liên lạc và sắp xếp hành trình đến nơi tiếp theo, sau khi Hua Hin không còn là nơi an toàn cho cô và Khung Wayo nữa. Cậu chủ, thuyền đã sẵn sàng rồi à? Chú Dốt, giúp tôi đưa 2 người họ đến nơi an toàn nhé. Vâng, cậu chủ. Tôi sẽ báo cho Khung Bung Sân như cậu dặn.
Nhớ giữ kín chuyện này nhé. Tôi hứa sẽ không nói cho ông chủ biết đâu à. Nhanh lên thuyền đi, Telom, Khung Blue. TE đi trước nhé. Bảo trọng nhé, Phai. Telom, anh và Khung Blue nhớ tự chăm sóc bản thân nhé. Nếu có tin tức gì, em sẽ nhờ người báo cho hai người. Wayo gật đầu đáp lại và tạm biệt em gái trước khi bước lên chiếc thuyền đuôi dài, đồng thời đưa tay ra để giúp Catherine bước lên theo. Wayo cũng cẩn thận chuẩn bị sẵn thuốc chống say sóng vì trước đó cô đã hỏi và biết rằng Catherine chưa từng ngồi thuyền nhỏ bao giờ. Khung Blue, ổn không? Ngồi thoải mái chứ? Tôi không sao, Wayo. Nếu thấy không ổn thì phải nói tôi nhé. Cô cảnh sát chăm chú nhìn gương mặt dịu dàng của Catherine, người chỉ khẽ gật đầu đáp lại. Trong khi đó, chiếc thuyền đang rẽ sóng trên đại dương mênh mông, đưa họ đến một điểm đến mới. Hình ảnh của Akima phía sau dần trở nên nhỏ bé rồi biến mất. Tuy nhiên, bóng dáng của người bên cạnh vẫn rõ nét hơn bao giờ hết, đặc biệt là trong ánh mắt của Wayo, người luôn để ý và lo lắng cho Catherine từng chút một. Kìa, đến nơi rồi. Đó là chiếc thuyền chở khách của cô chủ tới đảo. Xin mời đi lối này à. Wayo để chú dốt đi trước, trong khi cô tập trung giúp đỡ Catherine, người cảm thấy chóng mặt vì say sóng. Mặc dù đã uống thuốc, tình trạng của cô vẫn chưa cải thiện nhiều. Vì vậy, Wayo quyết định dìu Catherine đi để tránh việc cô bị ngã hay gặp bất kỳ sự cố nào. Khung Blue, có ổn không? Tôi thấy đỡ hơn chút rồi. Đi chậm thôi, không cần vội. Catherine gật đầu, từ tốn bước đi cùng Wayo. Cả hai tiến đến chỗ nhóm người đang đứng chờ sẵn. Phía trước, chú dốt đã đi trước đón tiếp. Một số cư dân trong làng chài trên hòn đảo nhỏ này bước lên và bắt đầu tự giới thiệu khi nhìn thấy họ. Xin chào, tôi tên là Bunsen, trưởng làng ở đây. Chào mọi người. Cậu chủ dặn chúng tôi chăm sóc các vị thật chu đáo. Chúng tôi rất vui mừng chào đón hai người. Tôi tên là Faka, là vợ của anh Bunsen. Rất vui được gặp mọi người. Catherine nhẹ nhàng trả lời, giữ thái độ lịch sự. Cô nhận ra sự thân thiện từ những người dân trên đảo. Khi được hỏi về tên, cô định trả lời nhưng Wayo nhanh chóng chen ngang để tránh tiết lộ danh tính thật của Catherine. Ta tên là Bác Pha. Đây là Bác Pha. Gọi ngắn gọn là Khung Pha cũng được. Wayo nghĩ ra một cái tên mới để đảm bảo an toàn cho Catherine, lấy cảm hứng từ nghĩa tên Blue trong tiếng Thái. Catherine có vẻ ngạc nhiên một chút nhưng ngay lập tức đồng ý. Còn cô thì sao, tên là gì? Tôi là Win. Catherine nhanh chóng nghĩ ra một cái tên khác để giúp Wayo, giống như cách Wayo đã làm cho cô. Điều này khiến những người xung quanh không nghi ngờ hay thắc mắc gì thêm.